Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của công ty âm thanh ánh sáng Thanh Huy. Hôm nay là ngày 25 tháng 2 năm 2019. Thì hiện tại trời Sài Gòn đang rất là nóng, khoảng 35 độ C. Và bên mình rất là vui mừng khi mà được lên một cái bộ dàn âm thanh sân khấu cho một anh khách hàng ở Thanh Hóa, ở Thọ Sơn Thanh Hóa. Thì anh khách hàng này là một khách hàng thân thiết của cửa hàng. Anh đã theo dõi và ủng hộ Thanh Huy Audio trong thời gian khá là dài. Và hôm nay thì anh quyết định đầu tư cho mình một bộ dàn sân khấu Array. Sau khi mà anh tham khảo rất là kỹ thì anh đã lên cho mình bộ dàn Array Full Neo mẫu 2019 của AT nhé các bạn. Và anh rất là tin tưởng cửa hàng nên là anh không vào trong này, và chỉ nhờ hai anh em của anh ấy vào trong này để đặt cọc thôi các bạn. Và cấu hình của mình đi trên này đó là 4 cặp loa Array từ Neo mẫu 2019, một cặp xúc đôi 5 tấc của AT, Full Neo mẫu 2019 côn 115. Và cấu hình dàn máy bên mình đang sử dụng là một cái bản mixer Dynacord CMS 1000, dùng để trộn âm thanh, cũng như là các bạn có thể cắm các cái nhạc cụ như đờn ca sáo nhị vào trong đó. Và cái bản mixer này thì có sao tiếng rất là hay, và bên mình đã setup sẵn với hai echo là EFX1 là reverb và EFX2 là tín hiệu delay. Và tiếp theo là bên mình sử dụng một cục chia nguồn chính hãng của AT, đó là chia nguồn AT A8, sử dụng 8 cổng chia nguồn phía sau và 2 cổng chia nguồn ở phía trước. Đây các bạn. Và một bộ mic AT 4 sóng AT A880F. Thì sẵn giới thiệu luôn, đây là bộ mic vừa cho ra mắt năm 2018 và nhận được rất là nhiều phản hồi tích cực từ phía khách hàng nha các bạn. Và bây giờ là nó là dòng mic sử dụng phổ biến trong lắp dàn Array của Thanh Huy Audio. Một bộ xử lý âm thanh Drive Rack PA260 và sử dụng là hai cục đẩy, một cục đẩy AT A1550 dùng để đánh 4 cặp full Array từ Neo, và một chiếc đẩy AT A2500 Plus dùng để đánh cặp xúc đôi. Đó. Thì cái dàn này thì anh ấy không đi monitor nha các bạn. Khi mà mua, anh ấy mua bộ dàn này thì mình có tặng cho anh ấy là một cái tủ máy 16U như thế này. Và hệ thống, toàn bộ hệ thống dây rắc và dây loa. Thì theo yêu cầu của anh thì bên em sẽ vận chuyển hàng ra ngoài đó và setup tại nhà cho anh. Và nhân đây thì em cũng xin cảm ơn anh đã tin tưởng và ủng hộ Thanh Huy Audio trong suốt thời gian dài. Và mình cũng xin cảm ơn tất cả các khách hàng đã luôn tin tưởng và ủng hộ Thanh Huy Audio trong suốt thời gian vừa qua. Và bây giờ thì là 2:30 chiều rồi, và bây giờ mình sẽ lên nhạc và test thử. Do thời gian không có nhiều nên mình sẽ test tiếng ca thôi. Còn tiếng remix hay là nhạc sàn thì các bạn đã nghe quá nhiều rồi, nên là bên mình chỉ test tiếng ca thôi các bạn, để còn lên xe cho kịp hàng ra Thanh Hóa. Vâng, bây giờ các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh và nhấn cái nút cái chuông ở bên cạnh để nhận thông báo mỗi khi bên mình up video mới. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Bạn ơi tôi yêu thứ nào, đang nhìn về bên tôi tròn kín. Thế hôm nay tôi phải nhận ra, tôi yêu tin người đâu nào đâu. Nhưng họ ơi người ơi tình yêu là tình em phải sẽ chọn đừng ngồi.
đơn, còn một người cho em hạnh phúc, nghĩa về tình em cho anh. Em ơi, tôi chỉ yêu em, yêu bằng đôi bàn tay trắng, mơ ước bên em ngày đùa như cả vui mừng. Còn hai mình ta, người ta em có mò chi cảm thấy đau lòng, ngày nào cho nhau tiếng cười mà giờ đành cho nhau mặc đá. Còn mãi nhớ hôm nào lời trao nhau ban đầu, ai nỡ quên tìm nhau. Đời còn gì vui hơn trong phút giây được yêu, đời còn gì đau thương khi lắng nghe tình vỡ. Vì đã chót yêu rồi thì xin ghi đôi lời xa cách phương trời. Ôi xưa ta đánh lỡ rồi, thôi tâm tư tan hết lời, mong lòng ta mang theo nỗi gió suốt đời. Đường khuya tôi đêm bước âm thầm một mình, yêu ai biết trao ngày xưa, bỏ lại mình tôi nay thương nhớ theo ngày tháng. Người yêu tôi đâu rồi, người tôi yêu đâu rồi, tình tôi đã chết rồi. Còn gì giờ đây em sao nhớ thương đầy vơi, mong tìm còn trong tim nay chết theo ngày tháng. Còn mãi nhớ hôm nào lời trao nhau ban đầu, ai nỡ quên tìm nhau. Đời còn gì vui hơn trong phút giây được yêu, đời còn gì đau thương khi lắng nghe tình vỡ. Vì đã chót yêu rồi thì xin ghi đôi lời dù xa cách phương trời. Ôi xin ta đành lỡ rồi, thôi tâm
càng hết lời. Mộng lòng ta mang theo nỗi sầu hận suốt đời. Đường khuya tôi đến bước âm thầm một mình thôi. Còn gì bài ca yêu anh yêu trao ngày xưa. Bỏ lại mình tôi nay khi nhớ theo ngày tháng. Người yêu tôi đâu rồi, người tôi yêu đâu rồi, tình tôi đã chết rồi. Người yêu tôi đâu rồi, người tôi yêu đâu rồi, tình tôi đã chết rồi. Người yêu tôi đâu rồi, người tôi yêu đâu rồi, tình tôi đã chết rồi.